Xin chào tất cả các anh chị em, chúc các anh chị em có một ngày mới làm việc vui vẻ. Tôi tên là Hương, cán bộ công ty cổ phần LMK Việt Nam. Hôm nay chúng ta sẽ học tất cả các từ vựng tiếng Anh về chuyên ngành xây dựng. Các anh chị em đã sẵn sàng chưa ạ? Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu vào bài học nhé. Mason. Mason. Plaster. Plaster. Tiller. Tiller. Level. Level. Steel square. Steel square. Offload. Offload. Plastic float. Plastic float. Trowel. Trowel. Brick bolster. Brick bolster. Rubber hammer. Rubber hammer. Shovel. Shovel. Tape measure. Tape measure. Ceramic. Ceramic. Marble. Marble. Mason straight ruler. Mason straight ruler. Mason ruler. Mason ruler. Xin chào các anh chị em. Để tiếp nối các video clip dạy tiếng Anh của công ty LMK Việt Nam, tôi sẽ hướng dẫn các anh chị một số từ vựng dành cho thợ sơn. Bây giờ chúng ta cùng bắt đầu nhé. Painter. Painter. Primer. Primer. Finishing paint. Finishing paint. Protective clothing. Protective clothing. Safety shoes. Safety shoes. Paintbrush. Paintbrush. Gypsum plastering trowel. Gypsum plastering trowel. Paint roller. Paint roller. Putty. Putty. Water resistant paint. Water resistant paint. Đến đây là kết thúc phần từ vựng tiếng Anh ngày hôm nay. Nếu anh chị em có mong muốn biết thêm từ vựng tiếng Anh về ngành nghề nào, vui lòng xin liên hệ với công ty chúng tôi. Chúng tôi sẽ thực hiện các video clip tiếp theo. Xin cảm ơn.